bạn, đây là cái dĩa bê căn mình xết ngũ vị ha. Đó, các bạn thấy màu sắc rất là bắt mắt ha. Mùi nó rất là thơm các bạn. Mình ăn với cơm ha. Với lại rau nè, dưa leo nè. Ăn kèm rất là ngon nha các bạn. Nếu các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả mọi người sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món là bê căn mình xào ngũ vị ha. Trước tiên thì mình sẽ có đây là những cái mì căn nè các bạn, những cái mì căn non nè ha. Mình sẽ có đây là 7 cái cây mì căn ha. Đó, những cái cuốn mì căn như thế này. Rồi gia vị đi kèm thì mình sẽ có là đây là một chén dầu rồi các bạn, là hành buro ha. Đây là một muỗng cà phê tiêu. Đây là một muỗng cà phê ngũ vị hương. Đây là 1/2 muỗng cà phê hạt nêm nha các bạn. Đây là 2 muỗng cà phê tương ớt, 2 muỗng cà phê tương cà. Đây là 1 muỗng cà phê đường. Ở đây là mình 1 muỗng canh nước tương nha các bạn. Rồi tiếp theo đó thì mình sẽ có đây là 200ml nước dừa các bạn, nước dừa tươi á ha. Rồi bây giờ mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Rồi bây giờ trước tiên mình sẽ đi ướp cái mì căn này trước nha các bạn. Này, mình sẽ cho 1 muỗng cà phê tiêu vô đây. 1 muỗng cà phê ngũ vị hương. Nửa muỗng cà phê hạt nêm. 1 muỗng cà phê đường. Và đây là 1 muỗng canh nước tương nha các bạn. Rồi, các bạn cho hết vào đây thì các bạn trộn cho nó đều lên ha. Các bạn khi mà các bạn trộn cho nó đều, với lại để cho các bạn để 20 phút nha các bạn, để khoảng 20 phút cho nó thấm gia vị vô cái mì căn của mình ha. Đó, bây giờ mình đã ướp xong rồi nè. Thì mình sẽ trộn như thế này xong thì mình sẽ để đây khoảng 20 phút nữa cho nó thấm gia vị, rồi bắt đầu mình làm tiếp nha các bạn. Mình đã ướp được 20 phút rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ bắt chảo lên mình chiên ha. Các bạn bắt chảo lên để cho cái chảo mình nóng ha. Mình sẽ cho cái chén dầu này vô đây. Các bạn để vô cho dầu nên mình đợi cho dầu mình nó nóng nha các bạn. Rồi bắt đầu mình sẽ chiên ha. Chảo dầu của mình nó đã nóng rồi nè các bạn. Mình sẽ cho cái phần mì căn mình vô đây mình chiên ha. Các bạn chiên cho nó vàng, vừa vàng tới các bạn. Rồi mình chiên nãy giờ thì nó đã cũng vàng như thế này nè các bạn. Các bạn chiên cho nó vàng đều như thế này là được ha. Giờ mình sẽ gấp nó ra ha. Cái nào nó vàng thì các bạn cứ gấp nó ra.
đã chiên xong rồi nè các bạn, bắt đầu mình đi pha cái nước sốt ha. Đâu để mình ghim. Rồi bây giờ mình sẽ đi pha cái nước sốt ha. Trước tiên thì mình sẽ cho 2 muỗng canh nước dừa tươi vô đây nha các bạn. Đây là tương cà ha, tương ớt với tương cà mình cũng sẽ trộn nó vô đây luôn. Cái nước hồi nãy mà mình ướp đó các bạn, nó còn cái nước nè ha. Giờ mình sẽ cho nó vô đây luôn các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ quậy đều lên. Rồi bây giờ cái phần mì căng hồi nãy mình chiên á thì mình sẽ cho nó một cái dĩa khác để mà mình để vô cái phần nước sốt hồi nãy mình trộn nha các bạn. Cái phần sốt này nè các bạn sẽ trộn ha. Các bạn sẽ trộn cho nó, tại vì lúc nó còn nóng á, các bạn trộn cho nó thấm lên vô ha. Rồi mình sẽ bắt lên chảo mình ghim nó nha các bạn. Bây giờ mình sẽ lại thì mình sẽ để nó lên chảo bếp. Rồi bây giờ mình sẽ sử dụng cái chảo hồi nãy lại ha. Mình sẽ cho một ít dầu vô các bạn. Mình sẽ phi 3 cái hành bao rô này cho thơm ha. Rồi bây giờ hành bơ rô của mình nó đã thơm rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ cho cái phần này vô đây. Các bạn cho nó vô thì các bạn dặn lửa lợi nhỏ thôi nha. Các bạn để lửa riu riu là được ha. Rồi các bạn sẽ đảo đều nó nha. Đảo đều khi mà cái phần nước của nó sệt lại ha. Giờ nước nó cũng đã sệt lại rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ cho cái phần nước dừa của mình hồi nãy còn lại vô ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ để nước như thế này ha. Các bạn để lửa riu riu á. Thì khi nào mà nó sánh lại, nó sệt, nó rút khô cái nước này lại là được. Ha các bạn. Đã ghim nó được 5 phút rồi nè các bạn nhớ đảo đều nó nha, để các bạn nhớ trở qua trở lại vậy nè cho nó thấm cái phần gia vị vô trong mì căng của mình ha. Và bây giờ các bạn nêm lại coi nó có vừa ăn hay chưa nha. Như vậy thì khẩu vị của mình là gì thì nó đã vừa, còn khẩu vị gia đình của các bạn như thế nào thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo tùy ý của mỗi gia đình nha các bạn. Thì các bạn để nó sệt như thế này ha, các bạn để khô nó hơn một tí nữa thì nó sẽ ngon hơn nha các bạn. Rồi nó đã khô như thế này thì đã vừa nè các bạn, mình sẽ tắt bếp ha. Đó. Nếu mà các bạn nào muốn ăn cay ấy, thì các bạn có thể để thêm ớt vô nha, cho nó hơi cay cay á các bạn. Giờ thì cái món mì căng mình thôi mình xếp ngũ vị thì giờ thì nó cũng đã hoàn thành. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha.